Hi, xin chào mọi người, chào mừng mọi người lại đến với channel của mình. Mình là ThienNguyen đây. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ vẽ 6 nhân vật của 6 bộ anime khác nhau nhé. Các bạn thông cảm cho mình nhé. Trong video thì nó sẽ có một số phân đoạn bị thiếu. Đó là do trong quá trình quay thì những video đó bị lỗi, cho nên mình không thể nào mà ép cho video được. Rất mong mọi người thông cảm và xem video giúp mình nhé. Và nếu thấy video của mình hay, hãy đăng ký và cũng như nhấn vào chuông bên cạnh để nhận được những video mới nhất từ kênh của mình. Còn bây giờ thì hưởng thức video thôi.
xem video của mình. Nếu thấy video của mình hay, hãy để lại cho mình một like, share kèm một nút đăng ký, đồng thời nhấn vào chuông bên cạnh để nhận được những video mới nhất từ kênh của mình. Các bạn yêu thích nhân vật anime nào thì có thể comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng thực hiện trong những video tiếp theo. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.